Thưa quý vị và các bạn, sáng ngày 2 tháng 8, hòa chung không khí chào mừng Đại hội đại biểu Đảng bộ xã Mỹ Đức khóa 1, nhiệm kỳ 2025-2030, trường Trung học cơ sở Đại Hưng đã tổ chức buổi tổng vệ sinh môi trường với sự tham gia của hơn 400 cán bộ, giáo viên và học sinh. Trong buổi tổng vệ sinh môi trường, toàn thể cán bộ, giáo viên và học sinh đã tích cực dọn dẹp khuôn viên nhà trường, cắt tỉa, chăm sóc cây xanh và thu gom rác thải. Đây là một trong những hoạt động thường kỳ hàng tháng của nhà trường nhằm xây dựng môi trường học đường sáng xanh sạch đẹp. Hoạt động thiết thực này không chỉ tạo dựng một môi trường học tập an toàn, thân thiện, mà còn nâng cao ý thức giữ gìn vệ sinh chung và tinh thần trách nhiệm cộng đồng cho các em học sinh, góp phần xây dựng quê hương Mỹ Đức ngày càng văn minh, giàu đẹp.